Yêu em, nhớ đau thương em nhiều, cả tình biển sâu, biển sâu, biển sâu. Khi mà anh không còn bên em, khi mà đôi ta cùng bên nhau, trái tim này vì bên em mà ấm êm cuộc đời, trái tim này yêu em. Là một đồ nào từ từ hỏng rồi. Không thần đâu. Thần nhưng mà không thấy một chỗ nào kè bờ. Ok. Phải chết rồi đây. Đổ thôi bạn ơi. Chơi game nhưng mà hút vào hiểm họa cái là có các cháu nó bô vào ngay. Tôi đã ưu tiên chuẩn. Không biết giặc vào bờ cái gì cả. Bạn ấy. Ba ơi, đừng anh ơi.
some work. Bạn thân ơi, hãy vui lên nào. Hòa nhịp ca vang với bao bạn bè, ta hãy cùng hát lên khúc nhạc đi thôi. Na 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 na. Doremi chưa được con sóng thần chưa dặn vào một bí kho báu nào. Thì ở đây nhận nó dặn cái có kho báu ngay. Mình ném bỏ hơi nhiều tướng thì có chút tách này. Việc nhà là đời em bước khổ cầu trời mà chút số là em rước em liền. Cái tính em hiền.
cái gặp mà tôi đi như thế nào mình ạ? Bạn đi đối nha bạn nhé. Cái gì bạn đây? Bạn đi đối nhé. Đối gì bạn? Cũng mong đi. Hả? Ờ quên thì mai phải đám cưới rồi. Chịu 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 chịu. Mai đám cưới rồi. Không đá cũng được. Đá là tốt đi. Thank you.
em về nhà là đợi anh biết khổ cầu trời mà trúng số là anh rước em liền. Cái tính em hiền, yêu em tuy là miễn phí. Yêu em thì là miễn phí, nhưng thổ lộ bằng miệng là phải tính thêm tiền. Cuối năm qua em này thì thương mang theo chậu cao mà anh thương từng nỗi đau. Yêu sao từng ơi em ráng cho anh thằng cu đầu lòng, cho anh sống như chưa từng ngờ nên đi hết năm châu đôi xăm để về kiếm trắng non chiên cần thơ. Đưa anh đi hết năm châu rồi xong mình về tiền giang mong thiên Cần Thơ. Cần Thơ, Cần Thơ, Cần Thơ, Cần Thơ, Cần Thơ. Trộm mộ, trộm mộ, tôi còn một cái trộm mộ. Tình yêu nghe. À ta đã xin hết. Để một xin nát. Xin nát thật thiệt. Lão ơi. Lão. Lão ơi. Sao? Mày mẹ đi. Chịu rồi. Để tao mày hạ cao bị trộm. Cái gì? Tao mày hạ cao bị trộm nè. Địt mẹ bọn nó, địt mẹ mày dám, bọn mày dám cho tao bắn nữa. Địt cụ mày, mày nên đi thằng Hà Cao, không đủ mày mà. Thật, thật không, tí nữa nên nốt cái game đấy. Thằng đi, đi chỗ gì, cái quán gà Kubi, quán Kubi, cái con mong cũ để nó mới mở bàn, mà nó có tiền bàn được. À, hay ở đây nhỉ? Mẹ. Không ăn đậu, ở đây. Ừ. Địt mẹ. Tí nữa nên, thiếu người đâu quán nhỉ? Ờ. Mày quá nhiều mà. Cái mẹ. Cái gì? Mẹ mày ta bận công việc. Mẹ mày cái mặt cái thằng thật lồn này. Tự nhiên khoe ăn cặp. Bố mày xem sẽ cặp mà phải khoe. Địt mẹ mày nó hổ hai nháy hay ba nháy kẹt mẹ nó xong đi. Địt mẹ mày khoe đi. Mẹ mày xin đấy. Mẹ mày tính khoe là nó quầy, bố mày không xem rồi. Địt bố sốt ruột thật, tính khoe giờ thì mẹ mày sốt ruột vãi cả.
ghen lắm bạn. Bố tổ cưới em về nhà là người ăn hết khổ. Cầu trời mấy trúng số là anh rước em liền. Vì cái tính em hiền, yêu em đi làm miễn phí, nhưng tổ lọt bằng miệng là phải tính thật hiền. Nó chỉ nằm con số thôi. Ỉu đi chị ạ. Sợ thật chứ. Năm qua không làm vàng nào. Một vàng nào. Năm qua không làm một vàng nào. Cưới em về nhà là đưa anh hết khổ. Cầu trời mới trúng số là anh rước em liền. Vì cái tính em hiền. Nghiêm rác nắm cơ. Miễn phí nhưng còn lộ bằng miệng là phải tính thêm tiền. Thêm tiền. Nghiêm rác nắm cơ chứ có đạo trích đâu. Người yêu ơi, anh yêu em nhiều lắm. Người yêu ơi, sao em anh buồn lắm. Người yêu ơi, sớm nhỉ? Sớm cho mày cứ bóc kiếm tiền sao? Cứ ra thì nói bịt mẹ này. Đi nào đi. Hả? Đi nào đi. Ra cái bạn cứ bóc này, cứ đánh win chick 24 luôn. Thì mày đánh đến hết luôn. Bóc bỏ găm đánh cái gì? Ít chạy đi. Cả đồng minh được. Được 5% giết người được 1 tháng. Mẹ đây được bàn đéo ở đâu. Cái này phải đội hình tính khỏe, quan trọng là phải khỏe cơ, phải nắm đồ cơ. Nói chung là bài đấy phải tối ưu đồ hết. Thì sao ở đây? Xuân Na cái gì nào? Mẹ. Lát. Xuân Na. Đi con mẹ em kéo cái Xuân Na. Địch má mà. Trái tim ngu quên để nỗi đau triền miên. Tiếng ngạt ngào đánh rơi trên hàng mi ướt mềm. Tổn thức ta nhìn nhau, hẹn ước cho ngày sau. Hàng kín trong lòng anh, trái tim ngu quên. Vì yêu em mất rồi, tháng này dành cho em tia nắng đầu tiên. Dạng ngời hạt mưa rơi những khát vọng khát khao bên em thôi. Để trái tim người quên nỗi nỗi để nỗi đau triền miên. Hãy subscribe.
tôi trên hàng mi ướt mềm, tổn thức ta nhìn nhau hẹn ước cho ngày sau. Mày nung nắm rồi nha. Kinh cảnh giới tự nhân. Cái nghe nhận thấy chứ cái ra đâu nên tôi đánh 3 tầm đánh và 3 đòn đánh cho ra 2 tiền. Thiệt yếu. Đây kìa tầm đi mẹ mày. Còn thức ta nhìn nhau hẹn ước cho ngày sau. Thì kia đâu? Thank you.
chơi đi này. À thế à, thế làm sao mà à. Thế à, thế làm sao mà à. Cảnh giới thượng nhân, cảnh giới thượng nhân, Tinia đã đạt đến cảnh giới thượng nhân. Cái nhà đã đạt đến cảnh giới của thượng nhân. Mày chơi cuồng loạn. Ít nhẹ mình thằng yêu ra hai thằng nhìn mà không thấy yêu ra nào. À. Cái gì? Đi cả giờ rồi, trời đất ơi, trời thật rồi. Cứ bóc chứa, nhìn kìa, ảo máy đai, nhìn con này cứ bóc tâm kìa.
get to work. I'll make this look easy. Kia đi xem nó làm gì biết. Đường về nhà là màu tim ca, dẫu nắng mưa gần xa, nước ba vàng xanh mẹ vẫn luôn chờ ta. Khi mà duyên số, khi nó ăn cái số, chắc chắn như chắn anh duyên. Nắng để anh được làm mây trắng, bên em có vịt mai trắng rơi, và khi gọi em làm mưa chẳng thể đứng lại được mưa, anh mang tấm mạp đi xa, ha ha, à để giờ mình em lại bư bư đã qua giấc mơ rồi lại chờ bư đứng giữa đất trời từ đằng xa rồi. Ăn đến tôi, ai giận lỗi em? Để thật anh nói, và em muốn biết nơi chất những nước thương ngâm thẳng bao lâu nay. Xem ăn đến cho mình cứ mời buồn nó, hay là nuôi xót xa có hay. Điều em luôn bao la, tôi sẽ đến mỗi ngày em chợt nhận ra và như đó hoa. Em khi nắng mai thì đôi môi lại giang dỡ tình ta chẳng phai nhòa. Wow wow wow. I'll make this look easy.
Không thấy đi đâu đây đâu, thấy đẹp đâu đây đâu. Không đi đâu đây đâu. Ông. Ông. Không thấy đâu đây đâu. Ông. Giết hai được kìa. Má nó đập luôn bạn ơi. Bỏ chết. Ít nhạc dưới cái lưu dấu lắm bạn ạ. Con thua. Quá trời mà đất ơi. Trời mà đất. Cảnh giới thượng nhân gì nhỉ? Các bạn đừng có suy ra luôn. Cảnh giới thượng lưu. Trận này ít phải đánh xong đấu chửa. Gửi em về nhà là đời anh hết khổ. Ôi trời mấy chung số rớt em liền. Nhưng bị bà thì vô mình. Vì cái tên em hiền. Yêu thức ít mẹ lấy. Em xin đồng miễn phí nhưng thổi lòng bằng miệng là phải tính thêm tiền. Rồi giá thôi. Rồi giá thôi. Quá khứ thôi.
bên cạnh, bên cạnh. Mong manh xoay hoa ngày xanh đánh tâm tín em đâu hai tình anh. Mùa xuân đến bên em tươi cười hàng vàng trong nắng mai yêu đời. Chú đi qua nói gì cùng em. Mùa đông đến thanh lơ từng đêm. Ngày xưa đã cho anh bóng và em yêu anh vui lòng. Tôi cho ta quá nhiều ngày vui. Chỉ nói những lời đầu môi. Phải không nghe? Phải không nghe?
ơi, nơi mình cách xa kể từ đây riêng anh phải nhẹ nói. Ta chia tay không một lý do. Để giờ đây riêng anh với nỗi buồn. Anh sẽ nhớ mai những tháng ngày xưa. Cảm ơn bên nhau chung thành phố. Anh sẽ giữ mãi những lúc ngày ấy. Giờ đây đã không quay trở lại. Nếu biết trước tiếng yêu không nói được, mong mơ kia không cửa nâu. Người mây đi trên con phố quen, xa không chào mừng. Nơi yêu đó lúc chưa đã có dối gian nhiều. Tình ta trên đôi thương đến mây cũng như hương. Thì hãy riêng ta như chưa quen biết nhau. Ôi ôi người ơi, thì hãy xem ta như chưa quen biết nhau. Ôi ôi người ơi. Người ở đâu, về đâu? Xưa vẫn còn thấy tình bụng bắt em nổi ra trái tim tạo trích. Có khi nào thì nhà đánh đến theo vờ bốn ra đủ năm tạo trích không ạ? Tình đã chết nơi tiếc bên mình. Ê! Ê! Hả? Bạn đã đánh bao giờ em vờ bốn tạo trích chưa bạn? Chưa bạn ơi. Ai đứa nào cho bạn mẫu giận nhé. Ok bạn. Ít là đứng sốc lò. Mày thì thật là ông đi. Thì bạn này tặng thư bí mật hay tặng thư bí mật? Tên đấy không ta. Có thể cho à, địt đôn. Địt của mày ăn một lồn. Đó là cái lý do thích gì? Yeah. Lý do thích nha bạn nhé, hai sách được ấn.
gì tới chơi game không dễ như bạn chơi đâu, không dễ như bạn chơi đâu. Bạn yêu ơi, em yêu ơi, đôi mình cách xa, kẻ tự tin xin anh phải nó mày. Nếu quá khứ quay trở lại, hứa anh sẽ chẳng còn sự thơ dại và sẽ với anh em đến vững chãi. Và thôi là sống cho này mà thôi biết rằng có những người như thế nào chẳng muốn bao giờ để nào cũng cười buồn. Chỉ nên em bây giờ chẳng khác có các cái thế giới không hỏi. Mày này thắng được mới buồn ý kiểu ma mày. Chắc luôn, tao nhớ luôn luôn. Mà tao để ý luôn.